Cảm ơn anh đã đến, đã yêu em một cách chân thành và đầy sự tử tế. Mong rằng cuộc sống sau này của hai chúng ta sẽ luôn hạnh phúc và luôn vui vẻ. Ngày hôm nay là ngày 29 tháng 4, cũng là ngày mà chúng ta trở thành vợ chồng với nhau. Em sẽ khắc ghi và sẽ nhớ mãi khoảnh khắc này cùng với anh, và chúng ta sẽ cùng nhau trải qua nhiều hơn nữa trên quãng đường sắp tới. Hôm nay là đám cưới của chị Trâm với anh Khánh. Hai đứa em là bạn của cô dâu. Hôm nay em chúc chị Trâm với anh Khánh trăm năm hạnh phúc. Chúc cho hai anh chị lúc nào cũng viên mãn, hạnh phúc giống như ngày đầu tiên. Đối với em, anh là một người rất chân thành và đầy sự tử tế. Cảm ơn anh vì đã đến. Rồi thay mặt họ nhà gái là tôi đồng ý rồi cho họ nhà trai vào. Đến ngày hôm nay thì họ nhà trai đến đúng giờ, đúng ngày để rồi trình lễ để xin phép rước dâu. Thì đây gồm là 6 quả. Tôi xin đại diện họ nhà gái nhận tất cả những cái lễ vật của họ nhà trai. Xin đón nhận tất cả tấm chân tình của nhà trai dành cho họ nhà gái chúng tôi. Our late night drives and 4-6 hours that in my mind I flip a switch and 7-2 forgetting you is something I can't seem to do, even though we were just kids. I close my eyes, I'm waiting for the lightning strike to take me back to 2005 before you took that cross-country flight, before we said goodbye. Đại diện và anh chị cùng các cô dì chú bác xin phép cho chúng tôi bước vào cho đúng giờ. Before we said goodbye. Do you love the rain? Does it make you dance when you're drunk with your friends at a party? What's your favorite song? Does it make you smile? Do you think of me? When you close your eyes, tell me what are you dreaming? Everything I wanna know it all. I'd spend 10,000 hours and 10,000 more. Từ giờ phút này, gia đình chúng tôi coi như là coi cháu Quỳnh Trâm là con dâu của gia đình chúng tôi. Dạ. Vì mừng hai con hạnh phúc. Vì đám cưới hai đứa con. Thì cậu với mẹ cũng đến đây chơi với hai đứa. When you close your eyes, tell me what are you dreaming?
hours and 10,000 more. Oh, if that's what it takes to learn that sweet. Chúc thầy cháu trăm năm hạnh phúc, viên mãn. Chúc thầy cháu trăm năm hạnh phúc ha. But I'm gonna try. If it's 10,000 hours or the rest of my life, I'm gonna love you. I'm gonna love you. Oh, want the good and the bad, everything in between. Oh, gotta cure my curiosity. Oh yeah, it's been 10,000 hours and 10,000 more. Oh, if that's what it takes to learn that sweetheart of yours. And I might never get there, but I'm gonna try. If it's 10,000 hours or the rest of my life, I'm gonna love you. I'm gonna love you. Yeah. And I'm gonna love you. I'm gonna love you. If the Mona Lisa canvas ripped, I wouldn't care, 'cause I could picture you. If the Tower of Pisa finally tipped, well then you'd know how hard I fell for you. If the world stopped turning tomorrow, if it all fell in. Hôm nay là 29 tháng 4, năm ngày 10 tháng 3 âm lịch, gia đình chúng tôi tổ chức lễ thành hôn cho hai cháu Nhật Khanh và Quỳnh Trâm. Cảm ơn tất cả, xin chúc tất cả an khang thịnh vượng. Xin cảm ơn. Hôm nay ngày vui của hai cháu, trước hết là tôi chúc hai cháu được trăm năm hạnh phúc, và xin chân thành cảm ơn trước sự tiếp đón nồng nhiệt thân tình của họ nhà trai đối với họ nhà gái chúng tôi. Và xin kính chúc tất cả quý vị quan khách quý có mặt hôn trường hôm nay được dồi dào sức khỏe, thành công trong cuộc sống. Chúc bữa tiệc vui vẻ và ngon miệng. Xin cảm ơn. If the world stopped turning tomorrow, if it all fell into the sea, I'd let it sink to the bottom, 'cause I only care about one thing, you know. None of it matters as much as you matter to me. No, none of it matters as much as you matter to me. If everything changed, I'd say the same. Through any heartbreak, my love will remain. If the world stopped turning tomorrow, if it all fell into the sea, I'd let it sink to the bottom, 'cause I only care about one thing, you